Nghẹn lòng trước tang lễ của ca nương Tú Thanh, đông đảo người hâm mộ, họ hàng gần xa có mặt chia buồn. Nhưng cha mẹ của em lại ở nước ngoài chưa kịp về tiễn con đoạn đường cuối, trước cửa nhà tại phường Hợp Đức, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng, được phủ kín bởi những vòng hoa tiếc thương. Những đóa sen trắng tinh khiết được các nhà chùa, Phật tử, người thân, bạn bè, người hâm mộ gửi đến cô gái trẻ xấu số. Nhìn hình ảnh đó mà chẳng ai cầm nổi nước mắt. Tú Thanh ra đi khi còn quá trẻ, để lại những dự định về cả tương lai và sự nghiệp còn đang dang dở. Trước di ảnh của em, các nghệ sĩ đã đến thắp cho em một nén hương tiễn biệt rồi thể hiện bài sầm nổi tiếng Phụ Mẫu. Ngay khi tiếng nhạc vang lên, nhiều người đã thổn thức, lén lau đi hàng nước mắt, tiếc thương cho cô bé xấu số ấy. Lời ca, tiếng hát ấy như nói hộ lời người mẹ, người cha của ca nương đang ở nước ngoài, chưa kịp về để đưa con đoạn đường cuối. Nước này thơ như là chớ có quên ông cha mà nghĩa mẹ sinh con ra. Nghĩa mẹ đã lắm, không nghĩ cha thời nghèo nào là phi ơi con ơi bồng bế cơm sữa nâng niu. Cho đành tâm.